Đây, chào mấy anh em thân yêu của em nha. Càng lốc tạch tè bên em vẫn cứ là đi đều nha mấy anh. Đây thì em vừa soạn xong full một bộ càng lốc tạch tè 12V, chuẩn bị đóng thùng gửi về cho anh trai ở An Giang nha mấy anh. Anh trai lắp lên chiếc Solati nha anh em, hai cái bát lắp trên khoang máy luôn nha anh em. Solati thì khá là dễ lắp nha mấy anh. Công tắc chuyển càng, bộ lon tán lắp còi nè, dây điện. Đây thì cái bộ dây hơi em thử xong em đóng thùng em gửi về cho anh khách nha mấy anh. Rồi kẹt của tôi vô đây ní, đi đây lên luôn nhé.